Vâng, xin kính chào quý vị khán giả đến với Table Tennis Review. Vâng, hôm nay chúng tôi sẽ đến với một video về hướng dẫn kỹ thuật giao bóng. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn kỹ thuật giao bóng trái tay, giao xoáy ngang, ngang xuống và ngang lên. Ta cùng đón xem nhé. Xin chào anh em chơi bóng bàn hoặc các môn thể thao khác mà gặp phải các vấn đề về căng cơ, sưng tấy, đau nhức mỏi thì hãy sử dụng ngay cho mình dưỡng thể Phyten Metac Lotion. Sản phẩm dưỡng thể này sẽ giúp cho anh em thư giãn cơ bắp, giảm đau tức thì, điều hòa ion và hỗ trợ lưu thông máu. Sản phẩm sản xuất tại Nhật Bản với chất lượng đỉnh cao, uy tín lâu năm. Hãy nhắn tin cho chúng tôi theo số điện thoại bên dưới để đặt hàng ngay bây giờ. Xin cảm ơn. Đầu tiên là về tư thế đứng. Thì anh em mình đứng chân phải đứng trước và chân trái đứng sau. Đây các bạn đứng như thế này này. Đấy. Người khom xuống. Các bạn nên đứng cách cái bàn của mình rơi vào tầm nửa mét để mình sau đó mình ra khi mình giao rông mình xoay về, mình chuẩn bị quả sau nó vừa phải hơn. Đấy nhá, tư thế đứng này. Mình sẽ giao thử một quả cho các bạn xem. Đấy thì là mình sẽ xoay về rất nhanh, xoay về vị trí ban đầu rất nhanh. Và đây cũng chính là ưu điểm của kỹ thuật này, là mình sẽ lấy lại tư thế và vị trí cực kỳ nhanh luôn. Này, về. Đấy là mình có thể về được vị trí chuẩn bị ban đầu để mình có thể chuẩn bị tấn công hoặc là phòng thủ những quả tiếp theo rồi, đúng không ạ? Tiếp theo là đến động tác tay. Thì là mình tay trái mình đặt ở phía trước này, tay phải của mình đặt ở vào nách của mình, đừng dí sát vào nha các bạn. Đặt vào đây. Sau đó là mình sẽ chuyển động, rút cái cùi trỏ lên trước và mình sẽ chém dựng lên nha, chém dựng lên vào cạnh của bóng để tạo một cái xoáy ngang vào cạnh của bóng. Mình hãy dùng cái lực cổ tay cực kỳ nhiều luôn, dùng nhiều nhất, nhanh nhất có thể để chém vào quả bóng. Chúng ta chém từ trên cao chém xuống, ghim xuống thì là nó xoáy ngang xuống, sẽ xoáy ngang xuống. Còn các bạn càng giật cùi trỏ nhiều, càng vẩy lên cao thì nó sẽ ra xoáy ngang lên. Chém này, xoáy ngang lên này, xoáy ngang xuống này, xoáy ngang lên này. Các bạn phải tập quả này, bởi vì khi các bạn tập rồi thì các bạn sẽ đọc được xoáy của đối thủ giao. Nhiều khi mình giao mình tập quả này cũng không phải để mình áp dụng thường xuyên đâu, mà mình chỉ để đọc cái xoáy của đối thủ thôi. Mình gặp người ta ra quả này mình có biết đỡ thì cách đỡ, đúng không ạ? Đấy, bây giờ mình sẽ đứng ra đây để mình sẽ làm cái động tác mô phỏng của cái chân cho các bạn xem. Cả chân và tay kết hợp, cả cái lườn nữa nhá. Khi mình giao này, mình nhấc cái chân trái lên, mình giao thì mình sẽ xoay cả cái lườn vào, xoay cả cái lườn này, tạo xoáy và về cái tư thế chuẩn bị nhanh hơn. Được chưa? Đồng thời cùng xoay lên cùng một thời điểm luôn lúc tiếp xúc bóng ấy các bạn. Và bây giờ là mình sẽ hướng dẫn các bạn tập luyện. Đầu tiên là mình phải tập cách tiếp xúc bóng làm sao cho nó có thể hiệu quả nhất. Ở quả trái tay này thì các bạn thường là bị sao? Rất là ngượng tay. Mình sẽ tiếp xúc bóng ở chỗ đoạn cuối của cái vợt này, càng cuối thì nó sẽ càng xoáy. Càng cuối càng xoáy nhá. Tiếp xúc chỗ này, tung lên chỉ đơn giản thôi, xoáy ngang mà. Chém này, treo cái này lên chém. Dùng cổ tay chém ra. Tiếp xúc trước. Tập tiếp xúc trước. Mỏng bóng thôi nhá. Mỏng bóng kéo. Đầu tiên mình nên tập giao xoáy ngang lên. Mình nên tập giao xoáy ngang lên trước, bởi vì xoáy ngang lên là dễ tập hơn, đúng không ạ? Không cần phải tư thế vội đâu, cứ đứng thẳng lên, tung lên rồi lướt qua trước, nhiều lần vào. Các bạn hãy tập luyện nhiều lần vào để làm sao cho nó có cảm giác bóng. Đầu tiên là sẽ như thế này, đúng không ạ? Sau đó mà các bạn hãy, đầu tiên không cần phải trúng, không cần phải vào bàn đâu, chém kể cả sang bên kia cũng được, sang bên kia cũng được. Sau đó các bạn rút ngắn dần lại đến khi nào mà cái quả bóng của mình ấy nó rơi xuống đầu bàn mình hoặc là nửa bàn bên mình thì quả bóng sẽ vào thành công. Bắt đầu. Đấy, nhẹ nhàng trước, không cần phải áp vội, quan trọng là phải được nhiều quả. Dựng lên trước này, để hẳn ra ngoài này để mình tập chém tập trước. Đấy, cổ tay. Sau khi mà mình tập tiếp xúc bóng xong rồi thì bắt đầu mình lắp vào tư thế. Thì nhất định là chân phải phải ở bên trên, đừng đứng như thế này. Đứng như thế này là không dùng được lườn, đúng không ạ? Chân phải phải ở bên trên. Bắt đầu cách ra nửa mét,
vào tư thế. Khi các bạn mà tập kỹ thuật này thành thục rồi thì các bạn sẽ cảm thấy là nó rất dễ áp dụng luôn. Thứ nhất là mình có thể giao bóng và chuẩn bị về dễ dàng hơn. Thứ hai là mình sẽ tấn công vào các điểm rơi của đối thủ. Điểm rơi của đối thủ sợ người ta yếu bên phải, yếu bên trái thì cái quả trái này mình sẽ nhìn thấy rõ ràng hơn. Bởi vì mình luôn luôn hướng mặt về phía trước mà, mình cũng nhìn thấy người ta di chuyển. Ví dụ người ta né ra thì mình giao sang phải, người ta ra sang phải thì giao về trái. Ở quả trái này mình sẽ làm được cái điều như vậy. Và bây giờ mình sẽ giao thử một quả xoáy ngang lên cho các bạn xem. Dựng vợt lên để chém vào đây trong, giật lên là nó thành xoáy ngang lên. Các bạn thấy không ạ? Lại quả nữa. Và bây giờ là xoáy ngang xuống nha các bạn. Xoáy ngang xuống, mình ghim tay xuống. Mình ghim tay xuống và ngửa vợt hơn. Xoáy ngang lên này, xoáy ngang xuống này. Đấy. Ghim xuống, xuống. Dựng lên là ngang lên. Khi mà các bạn chuyển sang dao trái như này thì các bạn cũng không cần phải dao cực kỳ xoáy, mà các bạn hãy chú ý điểm rơi nhiều hơn. Trong một trận thi đấu đỉnh cao ấy, thường các vận động viên ấy dao bằng phải ấy, mà dao bằng phải là tấn công bằng xoáy mà nhiều khi không tấn công được bằng xoáy, đối thủ biết hết bài rồi thì các vận động viên thường là chuyển sang dao trái. Lúc đấy đã bắt đầu tấn công vào các cái điểm rơi mà mình mong muốn. Các cái điểm rơi là gì? Mình đứng lên mình dao này thì mình sẽ quan sát được đối thủ di chuyển là một này. Cái thứ hai, dao quả trái này mình rất thích đặt vào cái điểm rơi nào trên bàn cũng được luôn, rất dễ đặt luôn. Ra mang cá mang kia các thứ, không cần phải dao xoáy đâu mà. Dao mang cá, đúng không ạ? Mang cá hay là phi dài cực kỳ dễ điều khiển. Cho nên là hãy bổ sung thêm quả này vào cái bộ dao bóng của các bạn để lúc bí mình còn dở ra. Đây là ứng dụng trong thi đấu, mình sẽ thử ra cho các bạn xem. Người ta yếu bên nào thì mình sẽ giao vào bên đấy, đúng không ạ? Trong thi đấu dòng tấn công bắt đầu. Đấy. Người ta lao lên phát là mình ra có thể phi dài ngay. Mình bẫy đối thủ, đúng không ạ? Mình sẽ tấn công bằng điểm rơi kể cả khi mình giao dài luôn. Mình có thể giao dài cho đối thủ giật, bởi vì mình đứng sẵn ở chỗ này rồi, đúng không? Mình chuẩn bị trước rồi mà. Có hai cái ưu điểm của quả này. Thứ nhất là về vị trí rất nhanh để bắt bài. Thứ hai là điểm rơi rất dễ dàng giao. Bắt đầu.
đối thủ khi mình giao trái, đối thủ thường thường rất hay giật mình ạ. Còn nếu như các bạn không làm đối thủ giật mình ở giao trái này thì các bạn nên xem lại cái điểm rơi của các bạn. Như thế là chưa đạt yêu cầu đâu. Giao trái mà cứ cố gắng giao xoáy với cả che xoáy thì không được đâu, không thể che xoáy được, bởi vì sao? Luôn luôn ở trước mặt mình mà. Lại, hãy nhìn thấy điểm rơi. Đấy, điểm rơi, hay quá nhỉ. Đấy, điểm rơi. Rồi, điểm rơi. Điểm rơi. Và vừa rồi mình đã giới thiệu cho các bạn kỹ thuật ra bóng của mình. Trái tay của mình xoáy ngang lên và ngang xuống, và các cái ưu nhược điểm của quả này mình đã giới thiệu xong rồi. Cảm ơn anh em đã luôn ủng hộ mình và Fable Tennis Review. Và anh em muốn kiện tướng Tô Đức Hoàng hướng dẫn những kỹ thuật nào nữa, mọi người có thể comment ngay ở bên dưới, và xem comment nào được nhiều tương tác nhất, nhiều like nhất thì ekip sẽ sản xuất ngay trong những video tiếp theo. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chào các bạn.